Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh khoai môn hấp nè. Bột thì mềm dẻo mà mình ăn qua ngày vẫn ngon luôn á. Với cái cách làm này thì mình thấy còn ngon hơn bánh ít trần nữa. Nhanh gọn mà ngon, ăn được qua ngày. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện ha. Ở đây là mình dùng nửa củ khoai môn cao. Nửa củ này là khoảng 300g. Mình chia ra hai phần ha. Mỗi một phần thì mình dùng 150g thôi. Phần này thì mình sẽ cắt lát mỏng. Xong rồi các bạn sẽ xắt sợi lại. Mình xắt cho nó đều đều vậy đó. Cái phần này là mình xắt hạt lựu. Chia ra làm hai, một phần thì mình cho vào nhân, còn một phần thì cho vào bột. Phần khoai đã xắt xong thì các bạn để qua một bên. Phần còn lại thì bây giờ các bạn sẽ bào sợi ha. Mình bào cho cái sợi nó nhỏ nhỏ thôi, để khi các bạn trộn vào trong bột nó dễ đều và nó thấm nhanh hơn. Còn đây là củ sắn, mình cũng xắt hạt lựu luôn. Phần nhân mình chuẩn bị xong thì mình dùng ở đây nửa chén thịt nạc xay. Củ sắn thì mình xắt hạt lựu ra thì khoảng nửa chén, một góc tư cái củ sắn. Khoai môn nè. Bên đây thì mình có hai cái cọng hành lá xắt nhỏ. Hành tím và tỏi mình băm chút nữa mình xào. Phần bột ở đây mình dùng là 350g bột nếp nha, loại nào cũng được. Bên đây là 150g khoai môn bào sợi, thêm nửa muỗng cà phê muối. Rồi bây giờ sẽ pha bột, các bạn sẽ cho hết bột nếp vô. Phần muối mình cũng cho vô luôn ha. Khoai môn cho tất cả vô rồi cái mình trộn sơn cái để cho phần khoai này nó quyện vào trong bột trước. Rồi mình hãy chuẩn bị nước sôi. Thì với nước sôi sẽ giúp cho bột nó không có bị chảy nè. Cái lượng nước cho vào đây là 300ml nha, nước sôi. Nhưng nếu mà cái phần bột của mình nó hơi khô thì cái lượng nước có thể tăng lên. Cũng như là cái phần khoai môn mà các bạn bào ra mà nó hơi ướt quá thì cái lượng nước nó sẽ giảm lại nha. Mình cứ trộn thật đều. Nếu có khô thì mình thêm chút nước. 300ml nước sôi thì các bạn cho vô từ từ thôi, đừng có cho vô một lần. Mình thêm muỗng canh dầu ăn. Rồi nhồi đều khối bột để cho nó quyện thành khối. Mà nếu mà có lỡ mà bột nó hơi nhão thì các bạn cho thêm chút xíu bột nếp nữa cũng không sao ha. Nhồi đều xong thì mình thấy khối bột của mình nó quyện và nó mịn vậy nè. Bữa nay trời mưa các bạn nên trời cũng rầm rầm dữ lắm luôn á. Nhồi xong thì đậy kính để qua một bên. Ở đây là mình có đậu xanh nha. Đậu xanh này ngâm nước cho nở mềm. Các bạn cho thêm nước vô mình nấu. Nấu thì dùng khoảng nửa chén thôi. Cái phần này là mình nấu hơi nhiều nè. Nấu lửa nhỏ nhỏ đến khi mà đậu nó cạn, nó chín mềm. Thì các bạn không nấu thì mình ngâm nước mềm rồi cái mình hấp cũng được nữa. Hấp thì không có cần phải canh lửa. Hấp khoảng 20 phút là đậu nó cũng chín mềm ngon à. Bây giờ đi xào luôn ha. Mình cho hành tím và tỏi vô cùng với 2 muỗng canh dầu ăn phi thơm trước. Khi hành tỏi nó dậy mùi lên thì bây giờ các bạn cho phần thịt vô. Mình sẽ đảo đều với lửa lớn để cho thịt của mình nó săn và nó không có ra nước. Rồi tiếp theo là cho củ sắn vô nha. Khoai môn mình cũng cho vô luôn nè. Phần nhân hôm nay kết hợp thêm khoai môn, cái bánh của mình nó thơm mà nó có cái độ bùi bùi ăn ngon lắm các bạn. Nó lạ miệng hơn so với các bạn dùng củ sắn và cà rốt không ha. Cũng đảo thật là đều lên. Rồi cái mình chuẩn bị gia vị. Mình nêm vào đây muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh đường, muỗng canh dầu hào. Đảo đều tất cả lên ha, cho gia vị nó thấm đều hết vào trong nhân. Cũng để lửa lớn cho nó khô. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho hết cái phần đậu xanh vô. Mình cũng đảo đều lên ha. Mình dùng ở đây là một chén đậu xanh nấu chín. Đảo cho nó khô lại. Rồi các bạn cho thêm một ít tiêu xay. Cuối cùng là cho hành lá vô rồi cái mình đảo một cái nữa. Cho phần hành của mình nó thấm đều. Phần nhân này các bạn nêm lại thì mình thấy nó sẽ có cái độ mặn mặn ngọt ngọt vừa ăn vậy đó. Đừng có quá mặn thì nó mới ngon. Kết hợp thêm bánh nữa. Chút mình còn ăn thêm nước mắm chua ngọt. Cho nên không có cần phải nêm đậm quá.
Quay trở lại phần bột, bây giờ các bạn nhồi sơ lại trở lại ha, xong rồi cái mình sẽ lấy mỗi một viên bột tròn, ép cho nó dẹp xuống, rồi cái mình múc nhân cho vô. Cái bánh này mình sẽ làm hơi to, các bạn cứ phân chia bánh, cứ 2 lượng bột 1 lượng nhân, tùy theo mình thích cái bánh lớn hay nhỏ mà mình chia ha. Bột có dư thì mình ngắt ra bỏ bớt xuống, và cái vo cho cái bánh nó tròn lại. Mình để qua một bên, lót cái miếng giấy dầu ở bên dưới. Làm tương tự cho hết, xong thì các bạn lắc sơ dầu ăn cho nó bóng. Cuối cùng là mình quét sơ một lớp dầu lên trên mặt ha, để khi hấp bánh chín nó không có bị khô cái lớp mặt. Và bánh của mình nó cũng bóng ngon nữa. Hấp với lửa vừa nhỏ thôi, mình sẽ hấp 20 phút. Và trong thời gian hấp thì các bạn nhớ xả hơi nước nóng khoảng 3 lần để giúp cho bánh không có nở phình. Mình xả như vậy thì bánh nó sẽ đẹp. Đúng 20 phút với lửa nhỏ vừa. Bây giờ bánh nó chín rồi đó, các bạn thấy cái bột nó trong lại ha. Bánh nó không có bị nở phình, vẫn đẹp mắt luôn. Lấy bánh ra, xóc qua một bên, nhớ thoa chút dầu để chống dính. Bánh này thì mình kết hợp thêm hành phi nè, rau thơm các loại, thêm dưa leo nữa. Mình xếp lên vậy nè. Hoặc là các bạn làm cái dầu hành mình cho lên trên cũng ngon. Làm cái kiểu bánh ít trần nhưng mà kết hợp với khoai môn thì cái phần nhân cũng ngon, mà cái lớp bột nó cũng dẻo mềm, nó cũng thơm nữa. Ngon hơn so với bánh ít trần. Mà trong bột mình thấy có cái sợi khoai nhìn cũng bắt mắt ha. Cắt ra cho các bạn xem nha. Phần nhân mình làm sẽ to thì ăn bánh không có ngán, còn các bạn làm bột nhiều là bánh sẽ hơi ngán ha. Mình cứ làm 2 lượng bột 1 lượng nhân là nó vừa ăn luôn á. Khi ăn thì các bạn hãy cho thêm rau thơm các loại lên, rồi cái mình chan thêm nước mắm lên nha. Bánh này nếu mà các bạn làm nhiều cứ để yên ở trong cái nồi hấp, qua ngày hôm sau mình ăn bánh vẫn dẻo mềm ngon luôn, không có bị khô cứng đâu. Cho thêm nước mắm chua chua ngọt ngọt. Cái phần nước mắm này các bạn đừng có làm mặn quá ha, mình làm vừa ăn thôi, có vị ngọt ngọt thì ăn nó sẽ hấp dẫn hơn. Bây giờ mời các bạn cùng thử nè. Bánh khoai môn hấp với phần nhân thịt và khoai môn luôn, kết hợp với đậu xanh. Phần nhân của mình nó dẻo và nó bùi, thơm ngon. Bột thì nó thơm cái mùi khoai môn ngon lắm các bạn. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh khoai môn hấp này nha. Đừng quên đăng ký kênh nếu chưa đăng ký, ủng hộ Alo Trà Vinh, chia sẻ các video ủng hộ kênh mình nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.